Ơi, nó mới hay chứ, nó bắt nó hát đúng thì lại không ai. Bật thêm nhạc. Làm hỏng rồi của anh rồi. Đây con để vào cổ đó. Đây được rồi, bây giờ hát ăn đòn em. Cho em ăn nhớ bây giờ hát rồi xong bắt đầu với ăn. Còn lợn em như nào? Hát to em à. Hát to đi, con lợn em. Alo. Rồi em không được nữa. Khó chịu lắm. Khó chịu lắm. Không có anh ngủ. Nào con vừa vui em vừa hát. Cất tiếng hát kêu con. Mừng ca mừng hát. Cất tiếng ca văn mừng nhưng không thuộc. Chú ý chứ. Dân ca Nam Bộ cơ, ông đã được nghe chưa? À, chim manh manh con chim manh manh cơ, hát tiếng Việt Nam cơ. Con chim manh manh nào? Nào. Ca sĩ mệt rồi, hết giờ hát rồi.